mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục nội khoa trên website mạng y tế.vn. Vì sao bị thiểu năng tinh trùng? Thiểu năng tinh trùng là tình trạng suy giảm về số lượng, độ di động hoặc tỷ lệ hình dạng bình thường của tinh trùng. Trong số những nguyên nhân gây vô sinh cho nam giới, chủ yếu là do thiểu năng tinh trùng. Đây là một chứng bệnh do nhiều nguyên nhân gây nên. Thiểu năng tinh trùng là tình trạng suy giảm về số lượng, độ di động hoặc tỷ lệ hình dạng bình thường của tinh trùng. Cần hiểu rõ thiểu năng tinh trùng để có cách phòng tránh một cách hữu hiệu nhằm giảm thiểu tỷ lệ hiếm muộn ở nam giới. 1. Vai trò của tinh trùng. Trong đời sống sinh lý, sinh dục nam, tinh trùng giữ vai trò hết sức quan trọng. Tinh trùng nói lên tình trạng sức khỏe, cũng như khả năng sinh sản. Bên cạnh đó, có rất nhiều yếu tố ảnh hưởng đến tinh trùng, gây ảnh hưởng không nhỏ cho quá trình sinh sản. Tinh trùng được sinh ra ở ống sinh tinh trong tinh hoàn, sau đó được tách khỏi các tế bào Sertoli và lớp biểu mô của ống sinh tinh để di chuyển từ ống sinh tinh đến bào tinh, ống dẫn tinh và túi tinh. Tinh trùng dần dần trưởng thành để đảm bảo chức năng thụ tinh, trứng sau khi đi vào đường sinh dục người phụ nữ. Hút thuốc lá, uống rượu, vân vân sẽ ảnh hưởng đến số lượng, chất lượng tinh trùng. 2. Đánh giá mẫu tinh dịch đồ bình thường. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, một mẫu xét nghiệm được cho là tinh dịch đồ bình thường khi tinh dịch có thể tích từ 2 đến 6 ml. Số lượng tinh trùng tối thiểu là 20 triệu trong 1 ml tinh dịch. Thông thường, lượng tinh trùng dao động từ 20 đến 250 triệu trên 1 ml. Hình dạng bình thường của tinh trùng phải trên 60%. Tỷ lệ tinh trùng di động khoảng 1 giờ. Sau khi phóng tinh, trung bình là 60%, nhưng tối thiểu không dưới 50%. Độ pH 7,2 đến 8, màu sắc có màu trắng đục hay vàng nhạt. Hiện nay, theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới, tiêu chuẩn bình thường về mật độ tinh trùng trong tinh dịch của nam lớn hơn 20 triệu trên 1 ml. So với năm 1999 là lớn hơn 60 triệu trên 1 ml, tiêu chuẩn hiện nay thấp hơn nhiều. 3. Các yếu tố ảnh hưởng. Một số yếu tố tác động gây nên những rối loạn nội tiết tố sinh sản, dẫn đến thay đổi rất lớn về số lượng và chất lượng của tinh trùng. Như nhiệt độ, tinh trùng chỉ được tạo thành và phát triển ở môi trường có nhiệt độ thấp hơn nhiệt độ của cơ thể từ 1 đến 2 độ C. Chính vì vậy, theo quy luật tự nhiên, trên cấu trúc cơ thể của nam giới bình thường, tinh hoàn nằm ở bụi được che chở bởi lớp da và 7 lớp cơ datos của bìu. Có thể ví bìu như một hệ thống điều hòa nhiệt độ tự động. Tùy theo nhiệt độ, nóng lạnh của môi trường bên ngoài, các lớp cơ ở bìu sẽ tự động co giãn để điều chỉnh sao cho vùng tinh hoàn luôn luôn giữ được nhiệt độ thích hợp nhất, thuận lợi cho việc sinh sản sinh tinh trùng. Một số bệnh lý như tinh hoàn trong ổ bụng, tinh hoàn ẩn, tinh hoàn không xuống bìu, giãn tĩnh mạch tinh sẽ làm tăng nhiệt độ vùng tinh hoàn, ngang với nhiệt độ cơ thể sẽ ảnh hưởng đến việc sinh sản tinh trùng. Ngoài ra, nam giới không nên mặc quần bó sát với cơ thể. Điều này làm cho nhiệt độ vùng tinh hoàn tăng ngang với nhiệt độ cơ thể, cũng sẽ ảnh hưởng đến sinh sản tinh trùng. Nhiều nghiên cứu cho thấy, việc tiếp xúc với nhiệt độ cao, ô nhiễm môi trường và hóa chất công nghiệp, các gốc oxy hóa tự do, vân vân, có thể làm tổn thương cấu trúc di truyền của tinh trùng. Hút thuốc lá và uống rượu nhiều sẽ ảnh hưởng đến quá trình sinh sản tinh trùng, đến cả tính chất, số lượng và tính di động của tinh trùng. Uống nhiều rượu có thể làm giảm số lượng tinh trùng, nhưng tác hại chính của rượu là làm tổn thương tới sự chế tiết testosterone. Do rượu làm tăng quá trình phân hủy hormone này và biến đổi ngược lại thành estrogen và làm giảm ham muốn tình dục. Một số kháng sinh có thể làm lượng tinh trùng tụt xuống tận không. Sau khi ngưng sử dụng phải mất khoảng 70 ngày mới tạo ra thế hệ tinh trùng mới. Thuốc như cimetidine dùng điều trị loét dạ dày tá tràng, colchicine điều trị gout, phenytoin điều trị động kinh, salazopirin điều trị viêm đại tràng, nitrofurantoin điều trị viêm đường tiết niệu đều có thể ảnh hưởng đến số lượng tinh trùng. Tuy nhiên,
Nếu dùng thuốc xen kẽ, sẽ không ảnh hưởng đến số lượng tinh trùng, khi ngưng thuốc, tinh trùng sẽ phục hồi hoàn toàn. Các loại thuốc điều trị ung thư, như cyclophosphamide khi dùng kéo dài và với liều cao, có thể gây vô sinh vĩnh viễn. Thuốc gây nghiện như morphine, ma túy, có thể gây vô sinh và làm giảm hormone, là nguyên nhân hiển nhiên, gây rối loạn cương dương và vô sinh. Vì thuốc có thể kích thích chế tiết một loại hormone khác, gọi là prolactin, dẫn đến tổn thương chức năng tạo tinh trùng. 4. Cách xác định thiểu năng tinh trùng. Thông thường xác định ban đầu, nguyên nhân là vô sinh nam. Thiểu năng tinh trùng chiếm đa số các nguyên nhân gây vô sinh nam. Ta dựa vào mẫu xét nghiệm tinh dịch đồ để đánh giá thiểu năng tinh trùng, bao gồm các bất thường về số lượng tinh trùng, độ di động và hình dạng tinh trùng. Bên cạnh đó, cần hỏi kỹ tiền căn, thói quen hút thuốc lá, uống rượu hay đang sử dụng thuốc, đồng thời thăm khám bộ phận sinh dục ngoài. Về tinh hoàn của người bệnh, phát hiện những trường hợp bất thường về tinh hoàn. Mỗi lần xét nghiệm mẫu tinh chất, có sự thay đổi rất lớn giữa lần xét nghiệm này với lần xét nghiệm khác. Chỉ khẳng định khi xét nghiệm nhiều lần cho thấy đều là bất thường thì mới có giá trị kết luận. Tuy nhiên, trên thực tế, người ta thấy có khoảng 20% số nam giới có con khi có số lượng tinh trùng dưới 20 triệu trên 1 ml. Và bất kỳ một bệnh lý nào, dù nhẹ hay nặng, cũng có thể ảnh hưởng đến quá trình sinh sản tinh trùng. Vì vậy, thời điểm đánh giá phải tránh xa giai đoạn này. Thiểu năng tinh trùng do suy chức năng tinh hoàn, testosterone giảm, FSH, LH tăng. 5. Điều trị. Cần tìm hiểu nguyên nhân gây ra thiểu năng tinh trùng để có kế hoạch điều trị một cách có hiệu quả. Điều đó mới mang lại niềm vui, niềm ao ước của các cặp vợ chồng hiếm muộn. Loại bỏ các yếu tố ảnh hưởng gây ra thiểu năng tinh trùng. Điều trị tốt các nguyên nhân như tinh hoàn ẩn, tinh hoàn trong ổ bụng. Thiểu năng tinh trùng là nguyên nhân chủ yếu gây ra vô sinh ở nam giới. Việc tìm ra nguyên nhân cần có lộ trình chặt chẽ, bao gồm xét nghiệm mẫu tinh dịch đồ và tiền căn, cũng như thăm khám người bệnh. Một khi tìm ra nguyên nhân thì việc điều trị mới đem lại kết quả tốt đẹp. Về dùng thuốc điều trị nội khoa, hiện nay có nhiều quan điểm đã được giới thiệu và áp dụng để điều trị rối loạn chức năng tinh trùng không rõ nguyên nhân như androgen, gonadotropin, kháng estrogen, các chất chống oxy hóa, nhưng không có phương pháp nào chứng minh được hiệu quả một cách đáng tin cậy trên cải thiện chất lượng tinh trùng và khả năng sinh sản của nam giới. Tuy nhiên, một số quan điểm vẫn ủng hộ điều trị thiểu năng tinh trùng bằng gonadotropin theo kinh nghiệm. Thời gian được điều trị thường kéo dài từ 3 đến 6 tháng. Hiện nay, việc hỗ trợ sinh sản trong điều trị vô sinh đã mang lại kết quả tốt đẹp rất nhiều cho các cặp hiếm muộn về thụ tinh nhân tạo. Tùy vào mức độ, nguyên nhân gây ra hiếm muộn mà sử dụng các phương pháp điều trị như bơm tinh trùng vào buồng tử cung ở thời điểm phóng noãn, thụ tinh trong ống nghiệm, vân vân. Bác sĩ chuyên khoa 2, Tuệ Thành. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.